Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Empress, mình là Minh. Đã bao giờ khi mà các bạn giao dịch thì các bạn đang có một cái câu hỏi hay các bạn đang có một cái mong muốn, đó là gì? Là giá như mà mình biết khi nào cái trend này nó kết thúc, tức là khi nào cái xu hướng tăng hoặc khi nào cái xu hướng giảm nó kết thúc để chúng ta quyết định chúng ta vào lệnh, hoặc là giá như mà chúng ta biết được là khi nào thị trường đang ở trong trạng thái sideways hay là thị trường nó đang có trend, nó đang là uptrend hay nó đang là downtrend thì chúng ta sẽ giao dịch được tốt hơn, đúng không ạ? Và cái cảm giác nói chung là cái cảm giác mà chúng ta kết thúc được đúng cái lệnh chúng ta là đúng đỉnh hoặc là đúng đáy, tức là kết thúc đúng ở cái trend đó, nó sẽ cảm giác rất là sung sướng. Thì ở trong cái video ngày hôm nay của mình sẽ hướng dẫn và mình sẽ chỉ cho các bạn một cái kinh nghiệm của mình để phát hiện cái thời điểm mà khi nào thị trường nó kết thúc cái xu hướng và khi nào thị trường nó bắt đầu cái xu hướng. Và chúng ta sẽ cùng đi vào một cái chỉ báo mới của chúng ta trong ngày hôm nay. Nó sẽ là một cái chỉ báo rất là quan trọng và nó sẽ rất là thú vị. Thế nên là mình sẽ chia cái chỉ báo này ra thành nhiều cái video khác nhau để chúng ta có đủ thời gian chúng ta nhìn nhận cho biết được về chỉ báo này. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến vào cái phần đầu tiên của cái chỉ báo này, đó là những cái thông tin cơ bản để giúp chúng ta nắm được và chúng ta hình dung được cái chỉ báo này, cũng như là chúng ta sẽ sử dụng cái chỉ báo này được ở một cái mức cơ bản nhưng chúng ta sẽ vẫn kiếm được lợi nhuận trên thị trường này. Và những cái video sau nó sẽ là những cái chủ đề nâng cao hơn để chúng ta tối ưu hóa được lợi nhuận, cũng như là chúng ta sẽ tối ưu hóa được toàn bộ cái số tiền, cũng như là toàn bộ được những cái lệnh của chúng ta vào ở trong những cái video tiếp theo, những cái video nâng cao hơn về chỉ báo này. Và chúng ta sẽ bắt đầu cái phần của chúng ta ngày hôm nay ngay sau đây. Cái chỉ báo mà hôm nay mình muốn chia sẻ, mình muốn giới thiệu mọi người đấy là Shopee Index. Thì đây là một cái chỉ báo để nó đo lường với cái sự do dự của thị trường, tức là nó sẽ giúp cho mọi người biết được là khi nào thị trường nó đang ở trong cái trạng thái sideways, tức là thị trường nó đang đi ngang, và khi nào thị trường nó đang ở trong trạng thái nó có xu hướng là đi lên hoặc là đi xuống. Cái này ngay từ cái phần đầu tiên, tức là cái thời điểm này mình muốn nói cho mọi người thì mọi người phải hiểu giúp mình hai cái vấn đề, đó là cái chỉ báo này nó sẽ không giúp cho mọi người phát hiện được là thị trường nó sẽ đi lên hay thị trường nó sẽ đi xuống, mà sẽ chỉ giúp cho mọi người phát hiện được một cái điều, đó là thị trường nó sẽ đang ở trạng thái là đi ngang hay thị trường nó sẽ có xu hướng. Vậy thì nếu chúng ta master, chúng ta nắm được cái chỉ báo này và chúng ta kết hợp được với những cái công cụ khác, ví dụ Trendline, kết hợp với những cái như là MA hoặc là Ichimoku, thì chúng ta sẽ có một cái combo trong tay rất là mạnh, là chúng ta sẽ biết được là khi nào thị trường nó đang trong tương lai thị trường nó đang là một cái trend tăng hay là một cái trend giảm, và cộng với cái chỉ báo này để chúng ta biết được là cái trend tăng đó là một trend tăng mạnh hay cái trend tăng đó là một trend tăng yếu, thì cái chỉ báo đó và cái combo này nó sẽ giúp cho mọi người rất là nhiều. Vậy thì chúng ta phải đến với cái phần đầu tiên, chúng ta cần phải biết được đó là gì, đấy là Shopee Market là gì đó. Thì đây là một cái thuật ngữ mà mình nghĩ không mới đối với mọi người, thì mọi người có thể hiểu được đó là gì. Đây là một cái thời điểm thị trường trôi nổi, thì hay gọi cách khác ngoài cái từ trôi nổi này ra, tức là thị trường đang trong trạng thái sideways hoặc là thị trường nó đang trong trạng thái mà nó không rõ xu hướng. Nhưng tóm lại cái ý nghĩa của nó là gì, là thị trường nó cứ đi đều, nó đi ngang như thế này, nó không có một cái biến chuyển nhất định. Nếu bình thường nó sẽ là đi lên hoặc nó sẽ đi xuống, nhưng ở cái thời điểm này nó sẽ là thời điểm thị trường đi ngang. Và thực sự đây là cái thời điểm mà nó sẽ rất là khó chịu dành cho tất cả những cái bạn trader, kể cả những trader lâu năm cũng như những trader mới. Và mình thực sự mình tin chắc là đối với những cái trader lâu năm ấy, thì người ta sẽ muốn trade ở trong những cái thời điểm mà thị trường nó có xu hướng và xu hướng mạnh hơn rất là nhiều so với việc mà người ta trade ở trong cái thời điểm thị trường nó không rõ xu hướng, tức là nó sideways một cách rất là bất định. Thì đấy là một cái rất là những cái trader lâu năm họ đều biết và họ sẽ đều cảm nhận được cái đó. Nhưng đối với những các bạn trader mới thì gần như là mình cảm thấy một điều là mọi người đều rất là hào hứng, rất là muốn tham gia vào thị trường. Tức là thời điểm mà nó sideways thì mình vẫn phải kiếm được tiền, thời điểm nó đi lên nó vẫn kiếm được tiền, đi xuống nó vẫn phải kiếm được tiền. Thì cái chỉ báo này sẽ giúp cho mọi người biết được khi nào thị trường sideways, và nếu mọi người vẫn muốn kiếm được tiền trong thị trường sideways thì chúng ta sẽ phải có những cách của chúng ta kiếm được tiền, và chúng ta sẽ đi dần dần ở trong những cái video tiếp sau cũng như ở trong cái phần sau của cái video này. Và đối với thị trường ở trong trạng thái trôi nổi hay gọi là choppy thì có phải lưu ý một điều, đó là gì, là giá của thị trường tăng hoặc giảm không đáng kể trong khoảng thời gian ngắn hạn hoặc dài hạn đó. Thì cái vấn đề này nó sẽ giúp cho mọi người hiểu được cái bản chất của nó là gì. Vậy thì cái thị trường nó sẽ xảy ra khi nào? Thì ở đây mình đã nốt lại cho mọi người thấy đó là gì. Khi lượng người mua và người bán cân bằng, hoặc là cả người mua và người bán đang cạnh tranh với nhau và vẫn chưa phân định được bên thắng hay bên thua. Thì nếu mà mọi người cảm giác được là cái lượng người mua và lượng người bán nó cân bằng ấy, thì nó sẽ chỉ là một cái sự dịch chuyển nó rất là ít thôi, thì nó sẽ hình thành nên những cái gì? Nó sẽ hình thành nên những cái nến doji, nó sẽ hình thành nên những cái nến spinning top, hoặc nó sẽ chỉ hình thành nên những cái nến cơ bản và với cái phần thân nến nó rất là nhỏ đó. Thì đấy là cái thị trường, thời điểm thị trường nó cứ đi đều đi ngang như vậy. Thì mọi người thể cảm giác như thế này đó, nó cứ liên tục là những cái nến như này đó. Nó chỉ là những cái nến nhỏ đi đều và đi ngang với nhau thôi, chứ nó không có xu hướng nhất định.
Và đấy là cái trường hợp mà nó còn khá là hiền và nó còn khá là yêu thương trader. Vậy thì ở trong những cái trường hợp mà thị trường nó trở nên khó tính hơn thì nó sẽ như thế nào? Tức là nó sẽ ở cái phần sau cái này, tức là hai bên đang cạnh tranh với nhau và vẫn chưa phân biệt được bên thắng và bên thua. Tức là nó sẽ xuất hiện ra những cái nến như này. Nhưng đi kèm với nó những cái dâu nến nó rất là dài. Đó. Thì đây cái thời điểm cực kỳ khó chịu kể cả với trader lâu năm cũng như là với trader mới. Bởi chúng ta sẽ bị rối bởi những cái dâu, chúng ta sẽ không biết được giá sẽ đi lên hay giá sẽ đi xuống hoặc là giá nó sẽ như thế nào. Đó. Thì đây là một cái thời điểm mình nhắc lại là rất là khó chịu với trader. Và đây là cái thời điểm mà cái công cụ này đã giúp cho mọi người chỉ ra được cái thời điểm này, và chúng ta loại trừ, chúng ta nên tránh những cái thời điểm thị trường đang ở trong trạng thái sideways như vậy để chúng ta sẽ tránh những cái thời điểm đó để chúng ta không bị mất những cái mức lợi nhuận không cần thiết, cũng như là chúng ta bị thua lỗ không cần thiết. Vậy thì cái thiết lập của chỉ báo này như thế nào và cái cấu phần của chỉ báo này như thế nào thì chúng ta sẽ cùng chia sẻ sau đây. Mình muốn nói mọi người đó là gì, là cái chỉ báo Shopee này thì ở trong TradingView thì chúng ta đều có miễn phí. Còn ở trên MT4 thì mình nhớ là nó có miễn phí cả trên điện thoại và trên máy tính. Còn nếu mọi người gặp những cái khó khăn khi cài MT4 trên điện thoại, trên máy tính thì có thể comment hoặc là gửi tin nhắn cho mình trên Telegram. Thì mình sẽ hỗ trợ cho mọi người để cài được cái chỉ báo này. Còn ở trong cái phạm vi của video này cũng như là tất cả những cái video khác thì cái công cụ mà mình sử dụng chủ yếu đấy là TradingView, bởi vì nó cung cấp cái công cụ này miễn phí và rất là dễ sử dụng. Đó. Thì mọi người chỉ cần gõ vào cái chữ F ở đây và mọi người gõ là Shopee thì nó sẽ là Shopee Niche Index. Đó. Sau đấy thì mọi người sẽ bấm vào đây chúng ta thấy được cái thiết lập. Thì cái độ dài đây sẽ là độ dài của 14 phiên. Thì nếu mà nó là mọi người xem khung ngày thì nó sẽ là 14 ngày. Nếu mà xem khung 1 giờ thì nó sẽ là 14 giờ. Đó. Và cái style của nó tức là cái khoảng của nó sẽ là hai cái số ở đây là 61.8 và 38.2. Đó. Thì có thể mọi người sẽ thấy nó sẽ giống với kiểu RSI hoặc nó sẽ giống với stock là 20-80 hoặc 30-70. Nhưng tại sao ở đây nó con số là 618 và 382? Thì nếu mà mọi người tinh ý thì mọi người có thể nhìn nhận ra được đây nó sẽ là một con số nó ở trong cái dãy Fibonacci. Đó. Và nếu mọi người chưa xem những cái video của mình về Fibonacci thì mọi người có thể xem lại. Ở trong đó mình đã giới thiệu cho mọi người kỹ những cái mốc Fibonacci nào, những mốc quan trọng 618, 382, 50 đó, hoặc là mốc 1, mốc 0. Đó là những cái mốc mà mọi người cần phải lưu ý và cách vẽ Fibonacci một cách hoàn chỉnh. Vậy thì ở trong cái chỉ báo này nó lại sử dụng cái mốc 618 và mốc 382 để làm gì? Thì mọi người có thể thấy là nó sẽ có một cái xu hướng nó như thế này, đó là nó sẽ có ở một cái cạnh trên và nó sẽ có ở một cái cạnh dưới. Ở trên nó sẽ là 618 và ở dưới sẽ là 382. Thì bất cứ khi nào mà cái đường Shopee này nó càng đi gần lên trên cái mức 618 thì là cái thời điểm mà thị trường nó sẽ đi vào dần ở trạng thái sideways. Còn khi mà cái thời điểm mà giá nó ở cái đường Shopee nó ở dưới cái mốc 382 thì là thị trường nó đang có một cái xu hướng rất là mạnh. Đây. Thì tất cả những cái thông tin này mình đã nốt lại cho mọi người rồi. Giá tiệm cận cao hơn 618 và nó có một cái xu hướng dưới cái mốc 382 này. Đó. Và cách ứng phó phổ biến nhất là chúng ta sẽ đánh breakout thì mình sẽ nói cho mọi người tiếp theo sau đây. Và một điều là Shopee chiếm 80% cái thời lượng của thị trường. Thế là mọi người sẽ biết được cái thời điểm của thị trường sideways nó sẽ chiếm thời gian rất là nhiều, còn thời điểm mà nó có xu hướng nó sẽ rất là ít. Và chúng ta sẽ sử dụng công cụ này chúng ta tối ưu hóa được cái thời điểm chúng ta vào lệnh, cũng như là chúng ta hạn chế được những cái rủi ro bằng cách chúng ta sẽ xem thử trên thực chiến nó sẽ như thế nào, đúng không ạ? Trước khi chúng ta vào cái phần thực chiến thì có một cái nội dung khá là quan trọng khác ngoài cái mốc 618 và mốc 382 mình muốn giới thiệu cho mọi người. Đấy là cái đường trung bình, tức là cái đường 50 ở trong cái chỉ báo Shopee này. Thì như ở đây mọi người có thể thấy là mình đang có một cái ví dụ cho mọi người. Đó là gì? Là ở đây là mốc 618 này, ở đây là mốc 382, đúng không ạ? Nhưng cái mốc quan trọng ở nó là mốc 50%, cái mốc 50. Thì bất cứ khi nào mà cái Shopee nó ở trên cái phần 50 này này, đó, và nó càng lên trên 618, tức là nó sẽ là lớn hơn, nó sẽ là lớn hơn 50. Shopee và nó nhỏ hơn 618 và thậm chí nó lớn hơn 618 luôn cũng được, thì nó sẽ càng ở trong cái trạng thái nó trở nên nó sideways. Đó. Thì đây như mọi người thấy là giá nó cứ loanh quanh trên này thì thị trường nó như nào? Nó ở trong trạng thái nó sideways. Đó. Và vậy thì khi mà thị trường xuất hiện vào trạng thái sideways thì nó sẽ làm những cái nào? Chúng ta có thể sử dụng cái phương pháp là sử dụng đỉnh và đáy, chúng ta sử dụng Bollinger Band, hoặc chúng ta sẽ sử dụng cái phương pháp là breakout theo những cái nến động lượng. Đó. Thì tất cả những cái đó mình đã cùng
có video cho mọi người rồi để mọi người có thể xem và mọi người có thể tham khảo cách đánh khi mà nó phá vỡ ra khỏi cái vùng sideways, hoặc nó sẽ gọi là phá vỡ qua khỏi cái vùng mà dao động hẹp đó, đúng không ạ? Còn sau khi mà giá nó ở dưới cái vùng 50 như ở đây thì là thị trường nó đang có trend đó. Thì đây là cái thời điểm chúng ta xác định được ra là sắp sửa nó có một con sóng lớn trên thị trường, thì nó sẽ kết hợp với là trendline, với lại EMA, với lại các cái mô hình nến để chúng ta có được cái điểm vào cái entry chúng ta, và điểm mua đẹp hoặc cái điểm bán đẹp, đúng không ạ? Rồi tiếp theo sau đấy là gì, là nó lại đi vào cái giai đoạn này đó, thì là thị trường lại sideways đó, đúng không ạ? Thì sau khi sideways xong thì chúng ta áp dụng cái lối đánh breakout bằng những cái nến động lượng như trong cái video của mình, cộng với cái việc là ở đây nó xuất hiện là cái choppy bắt đầu đi xuống dưới cái vùng 50 và đi xuống hẳn cái vùng 382, thì bắt đầu là nó có cái xu hướng lên rất là mạnh, đúng không ạ? Thì đây sẽ là một cái thời điểm để chúng ta vào cái lệnh chúng ta mua ở đây đó, và chúng ta sẽ mua ở cái điểm thứ hai này ở đây. Vì coi như chúng ta có hai lệnh, chúng ta sẽ hold được cái lệnh này lên đó. Thì đây là một cái ví dụ của mình, và chúng ta sẽ vào cái phần thực chiến để chúng ta biết được khi chart nó chạy thì nó sẽ đi như thế nào, đúng không ạ? Và sau đây chúng ta sẽ bước vào cái phần thực chiến, chúng ta biết được là cái chỉ báo này, Choppy Index này ở trong cái thực tế nó sẽ hoạt động như thế nào, và cách chúng ta kết hợp với những cái chỉ báo khác để chúng ta phát hiện được là thị trường nó ở xu hướng giảm hoặc thị trường nó ở xu hướng tăng, và chúng ta sẽ giữ được cái lệnh đó của chúng ta như thế nào bằng cái ví dụ của chúng ta trên cặp tiền sau đây. Ở đây mình đã có cho mọi người đấy là cặp tiền Uzi, thì đây là một cái ví dụ của mình. Đó là gì, ở cái thời điểm này thì mọi người đang thấy là giá nó đang ở trong một cái nó đang tạo một cái hai đỉnh ở đây, đúng không ạ? Và sau đấy thì giá nó phá ra khỏi được cái xu hướng tăng này, tức là nó phá ra khỏi cái tam giác này, thì bắt đầu giá nó bắt đầu có cái chuyển động, nó bắt đầu nó đi xuống. Thì cùng vào đó, nếu mà mọi người có xem những cái bài của mình về RSI thì mọi người thể thấy là RSI thì nó là một cái dấu hiệu giúp chúng ta cảnh báo sớm được cái việc mà cái trend đó nó đã bị phá, đúng không ạ? Thì ở đây giá nó phá khỏi cái trend của cái đường giá, cũng như là nó phá khỏi cái trend của RSI, thì ở đây bắt đầu chuyển sang một xu hướng nó giảm rất là mạnh. Thì cùng với cái việc đó, chúng ta thấy ở đây là cái chỉ báo Choppy Index là ở thời điểm này giá cái Choppy nó đang ở cái mức là khoảng 68, 69. Thì cho chúng ta thấy là nguyên cái đoạn này là thị trường nó đang ở trong trạng thái nó sideways. Xong sau đó từ 69 nó bắt đầu nó tụt xuống dưới cái mốc này, nó đi dưới xuống 618 và nó bắt đầu đi xuống cái vùng 50 này. Thì cái đoạn này nó sẽ cho chúng ta nhìn thấy một cái điều là gì, là phá trend này, phá trend của giá, phá trend của RSI, cộng với cái việc cái Choppy nó đi từ cái vùng mà sideways, nó bắt đầu nó giảm bớt cái tính sideways và đi xuống, thì nó thể hiện trong cái xu hướng là một cái xu hướng rất là mạnh nhé. Cộng với cái việc phá trend thì chúng ta có thể khẳng định được đây là một cái xu hướng giảm rất là mạnh, đúng không ạ? Rồi sau đó giá nó bắt đầu nó cứ đi xuống này. Thì khi mà mọi người nhớ lại cái lý thuyết của cái Choppy, khi mà cái Choppy nó vẫn ở dưới cái đường 50 và nó thậm chí nó còn ở dưới cái vùng 382, thì càng ở dưới cái vùng 382 càng lâu thì cái xu hướng đó nó là càng là một cái xu hướng mạnh bấy nhiêu. Kết hợp với cái việc ở trên là nó đang ở trong xu hướng giảm, cộng với cái Choppy nó đang ở dưới cái vùng 382 thì nó sẽ là một cái xu hướng giảm rất là mạnh. Thì chúng ta sẽ mở một cái lệnh mua của chúng ta ở đây. Nếu mà chúng ta biết được những cái kiến thức này, biết được những cái công cụ này, chúng ta có thể mở một cái lệnh mua ở đây. Và chúng ta biết được là giá nó vẫn còn đang giảm, thì chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ giữ cái lệnh mua đó của chúng ta, đúng không ạ? Nếu mà mình sẽ so sánh cho các bạn một trường hợp là nếu các bạn không biết cái chỉ báo Choppy này mà các bạn chỉ dùng RSI thôi, thì các bạn sẽ bị cái mức lợi nhuận nó không được tối đa nó như thế nào. Thì như ở đây mọi người có thể thấy là đến cái vùng này chúng ta sẽ thấy được là RSI ở đây nó đang ở trong cái trạng thái là quá bán rồi, đúng không ạ? Thì nếu mà mọi người cứ quan điểm là quá bán đây, mọi người có thể mua lên, thì cái lúc này mọi người đã mua và mọi người sẽ bị fail, đúng không ạ? Nhưng thực ra ở đây kết hợp với trend này nó vẫn đang ở trong một trend giảm thôi, và nó chưa có thể lên được đâu. Và cái thời điểm này là cái thời điểm mà cái Choppy nó cũng thông báo cho mọi người là gì, là thực ra là các nhà đầu tư ơi, cái thời điểm này là Choppy nó vẫn đang ở dưới này và nó vẫn đang là ở trong một cái xu hướng giảm rất là mạnh, thì không có lý do gì để các anh chị lại mở một cái lệnh mua vào ở thời điểm này, cho đến khi mà đến cái lúc này là cái Choppy bắt đầu nó phá ra khỏi cái vùng 50, thì đây mới là cái thời điểm các anh chị trader nên mua vào để
Lúc mà nó sẽ đổi cái trạng thái là từ một cái xu hướng, nó đang là một cái xu hướng giảm rất là mạnh, nó phá qua được khỏi cái vùng, nó phá cái chốt P, nó phá từ dưới đi lên ấy, thì nó sẽ không, cái xu hướng giảm nó sẽ bắt đầu, nó sẽ hạ nhiệt và nó sẽ bắt đầu có thể nó chuyển sang trạng thái sideways, hoặc là nó sẽ kết thúc của một cái xu hướng trước. Thì đấy sẽ là cái ý nghĩa của chốt P ở trong cái việc chúng ta thực chiến. Thì đây là một cái trường hợp mà nó đã xảy ra trong quá khứ rồi, chúng ta sẽ cảm thấy nó sẽ tương đối là dễ. Vậy thì chúng ta sẽ đến với cái trường hợp ở thời điểm hiện tại xem nó sẽ như thế nào để cho mọi người dễ hình dung hơn và mọi người có cách nhìn để mọi người phân tích được hơn. Thì ở thời điểm hiện tại thì đây là cặp Uzi ở thời điểm hiện tại, thì mọi người có thể thấy là gì, là ở đây bắt đầu nó xuất hiện một cái xu hướng giảm, đúng không? Một cái trend giảm. Xong sau đấy RSI ở đây nó bắt đầu trend giảm như này. Đó. Nhưng cái choppy ở đây của nó vẫn là đang ở trên cái vùng này. Tức là cái đường choppy nó vẫn đi trên cái vùng 618, thì nó sẽ vẫn thể hiện là thực ra đến cái giai đoạn này thì nó sẽ vẫn có thể nó sẽ ở trong cái trạng thái sideways thôi. Đó, chứ có thể xem từ đây nó vẫn là sideways. Thì chúng ta có thể kẻ sẵn một cái vùng nó sideways đây. Đó. Và chúng ta sẽ biết là khi nào mà giá nó phá ra khỏi vùng sideways này kết hợp với cái xu hướng này là xu hướng giảm, thì chúng ta mở cái lệnh short nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Thì lúc đó cái choppy này nó sẽ bắt đầu đi xuống đây, mà thậm chí đi xuống cái đường 50 này, thì nó sẽ một cái điểm để cho mở cái lệnh short nó an toàn hơn, một cái lệnh sell nó an toàn hơn. Còn nếu mà mọi người thích một cái phương án rủi ro thì mọi người vẫn có thể thấy đây là một cái xu hướng giảm, nhưng nó sẽ, cái đoạn đầu nó sẽ là giảm trong cái trạng thái sideways. Thì nếu mà chúng ta ưa thích rủi ro, chúng ta để mở một cái lệnh sell ở đây thăm dò với cái phần lót nhỏ thôi. Xong sau đó sau khi nó phá khỏi cái vùng sideways, hay còn gọi là phá khỏi cái vùng choppy, thì chúng ta sẽ nhồi thêm cái lệnh nữa, chúng ta sell xuống tiếp. Đó, thì đấy nó sẽ một cái phương án khác để chúng ta tiếp cận được thị trường. Cái ý tưởng mà mình muốn nói là trong quá khứ chúng ta đã nhìn được cái choppy nó hoạt động như thế nào, và trong cái thời điểm hiện tại mình muốn chia sẻ cho mọi người cái góc nhìn là nếu chúng ta nhìn vào một cái chart đang chạy thì nó sẽ như thế nào. Đó, chúng ta phải xác định được xu hướng này, chúng ta phải xác định cái choppy này, chúng ta sẽ phải xác định được cái vùng mà nó đang có xu hướng, nó đang sideways. Và khi mà nó đưa ra được những cái như thế thì trong đầu chúng ta sẽ phải tổng hợp được là nếu bây giờ tôi là người an toàn thì tôi có thể đợi được tất cả những cái chỉ báo đó nó hợp vào, chúng ta sẽ mở cái lệnh mua ở đâu, mở cái lệnh bán ở đâu. Còn nếu mà tôi là một người mà tôi thích mạo hiểm thì tôi sẽ đánh thăm dò như thế nào. Đó, thì đấy là kiến thức mà mình vừa chia sẻ cho mọi người dựa trên những cái quan điểm cá nhân của mình. Thì thực sự mình cảm thấy cái chỉ báo nó rất là hay và nó rất là thú vị, cũng như là rất là hữu ích cho mọi người trong thị trường này. Thế nên là mọi người nên xem và mọi người nên áp dụng thử vào trong cái hệ thống giao dịch của mọi người. Và nên nhớ mọi người nên test demo trước, và mọi người nên vận dụng những cái này vào để học tập và để nghiên cứu trước khi làm mọi người bất cứ một cái giao dịch thực tế nào bằng tiền thật. Và đây là cái video đầu tiên của mình về cái chỉ báo choppy này. Nó là cái video rất là đơn giản. Còn ở trong những cái video sau mình sẽ giúp cho mọi người sử dụng những cái chỉ báo choppy này để mọi người kiếm được cái mức lợi nhuận rất là cao ở trên thị trường này. Có thể là những cái mức lợi nhuận mà mọi người đang rất là kỳ vọng ở những cái phần nâng cao hơn. Thì hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Và cảm ơn mọi người theo dõi video của mình ngày hôm nay. Xin chào.